According to one doctor from the floor, I will introduce the Cowcatch recliner. Moment. Phần tiếp theo thì tôi sẽ nói về cái C-liner Cowcatch. The typical purpose of the Cowcatch is to induce the extrusion tooth movement. Và cái ý nghĩa chính của cái Cowcatch này chính là cái di chuyển răng và làm chùi. As well, finishing and detailing, teeth occlusion, interdigitation, we can apply. Và chúng ta có thể áp dụng ở cái giai đoạn hoàn thiện và kết thúc điều trị với mục đích là để đóng cái khoảng để tạo nên những cái liên quan lồng múi giữa các răng. For example, our target treatment is to extrude the incisors like this. Ví dụ như là cái kế hoạch điều trị của chúng ta thì muốn làm trồi những nóng răng phía trước như thế này. Patient has an open bite. We have to extrude the upper incisor in certain amount. Thì với cái khớp cắn hở này thì chúng ta sẽ cần phải làm trồi để đóng cái khớp cắn hở phía trước. And this is plastic models by the 3D printer, and then we can make some alignment. Thì sau khi mà điều chỉnh thì chúng ta có thể làm đều được răng, các răng. Then transfer to patient mouth. Now we can bone some button and elastics. Then we can get some extrusion movement. Thì cái khay nó sẽ tạo ra một cái khoảng hở để cho chúng ta có thể đẩy làm trồi cái răng này xuống. Also, extrusion movement combined with the torque or angulation that is possible. For example, Chúng ta có thể vừa làm trồi nhưng lại vừa điều chỉnh trục răng. extrusion movement with lingual teething or extrusion movement with labial teething, mesial teething, distal teething, all kinds of movement combined, that is possible. Thì đồng thời với cái việc làm trồi chúng ta cũng có thể làm cho cái răng nghiêng để tiến gần đến sang hoặc là ra trước hoặc là ra sau. I showed you this case, the open bite. Đây là một trường hợp của khớp cắn hở. Put the Cowcatch recliner, and this is the button bonded to the tooth. Đây là những cái button, cái dạng khuy, dạng nút thì nó được gắn vào răng, cộng với cả cái hàm C-liner. I think 2 months is enough to extrude the tooth like this. Thì chỉ cần 2 tháng để có thể là đóng được cái khoảng hở này. And then we can take out the buttons and start to use the elastics. Và sau đó có thể tháo tất cả những cái phần nút gắn này. This is the purpose of Cowcatch recliner. Mục đích của cái việc sử dụng cái C-liner có Cowcatch này. Finishing and detailing, sitting, eruption guidance, midline correction, treatment of open bite, and relax. Thì đầu tiên đó chính là nó tạo nên cái khớp cắn
trước và phía sau. Thứ hai nữa là tức là ở đây nó tạo nên cái nốt cắn lần múi. Thứ hai là sử dụng trong giai đoạn hoàn thiện. Và thứ ba là nó sẽ giúp cho cái việc núi đỡ mọc răng. Thứ tư là nó có thể điều chỉnh được những cái lệch ở giữa. Thứ năm là nó điều trị cho những trường hợp khớp cắn hở. Và thứ sáu là nó sử dụng trong trường hợp mà điều trị mà bị tái phát. Also, this couch recliners is only for sleeping time, not in daytime. So 8 hours or 10 hours using couch in sleeping time, that is quite enough. Chỉ cần sử dụng nó 8 đến 10 tiếng một ngày, tức là trong cái khoảng thời gian chúng ta ngủ thì là đủ để cho nó có tác dụng. How to make? Làm thế nào để This is our software drawing. Canine is our target tool to make it extrusion. làm thế nào để chúng ta có thể di chuyển làm chồi được cái răng mà chúng ta định là đánh chồi. This is a clinical process. Đây là những cái bước trên lâm sàng. If you have an open bite case, take an impression and send it to Cochin, the dental vision, easily. So, and then you can get the cow patches and then apply to your patient. Và bước đầu tiên cái hình số 1 đó chính là trước điều trị, sau đó chúng ta lấy mẫu và chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh. Sau đó chúng ta sẽ nhận lại những cái khay mà nó đã có cái thành phần gắn dính. The bottom bonding is simple procedure. Cái việc là gắn cái pattern cái dạng nút này ở trên răng ấy, thì nó là một cái quy trình thông thường đơn giản. You can use any kind of the glue. Và chúng ta có thể sử dụng bất kỳ cái loại gắn dính nào, cái chất dán nào. And this is a cow catch instruction attached to the box. Đây là cái cách người ta đưa lại cho chúng ta để hướng dẫn cho chúng ta sử dụng cái cow catch này. Which side of tooth you have to bone, how to engage the elastic, all information is here. Đây là tất cả những cái thông tin của cái răng nào thì cần được gắn cái nút vào và cái hướng đặt chun như thế nào. Also, button elastic is included in the box. You don't need to buy the button elastic additional. Chúng ta không cần phải mua chun thì người ta sẽ chuyển kèm theo luôn. The button and elastic is included. Cả cái nút cũng vậy, người ta cũng chuyển cùng luôn, cùng với cả cái chun kéo lên hàng. This is instructions. Also, we can recommend the patient 8 to 10 hours in sleeping time. Và hướng dẫn bệnh nhân đeo từ 8 đến 10 tiếng trong cái khoảng thời gian đang ngủ. I think that's enough to generate the extrusion force. Và cái khoảng thời gian cũng như cái lượng này nó đủ để cho răng nó bị làm chồi. For example, this is a finishing case. Đây là cái kết thúc điều trị. We want to make it something aesthetic and functional interdigitation. Thì chúng ta cần phải đạt được cái thẩm mỹ cũng như là cái khớp cắn chức năng. Ở đây cũng là cái răng nó được khớp đồng múi với nhau. One button is bonded here, elastic engaged like this. After 3 weeks, you can get the interdigitation. Và với cái cách mắc như vậy thì sau 3 tuần chúng ta thấy là cái răng nanh nó đã được ở cái tương quan là lồng múi với cả các răng phía dưới. The other open bite case.
Đây là một cái trường hợp khác cũng có khớp cắn hở. Caucase only sleeping times, maybe 4-5 months, 4-5 weeks, then you can get the result. Và chỉ cần đeo trong cái thời gian anh ngủ thì sau khoảng 4 đến 5 tuần thì đã có cái kết quả là hết khớp cắn hở. Same open bite. Đây là cái trường hợp khớp cắn hở. Caucase. Caucase. How long sustained in the patient's mouth until the extrusion movement completed? Thì cái thời gian mà đeo cái caucase thì nó không xác định, tức là nó không giống nhau giữa các trường hợp. Nó sẽ phụ thuộc vào là chúng ta đạt được cái khớp cắn lồng múi hay chưa. So the caucase and this is the result. Take out the bottom and we can finish the case. Và khi mà đã đạt được cái độ tương quan ngang trên ngang dưới lồng múi tốt rồi thì lúc đó chúng ta có thể tháo được ra. Crowding with local open bite. Đây là một cái trường hợp mà có các cái răng khớp khểnh ngả trước và có khớp cắn hở. Alignment done. Làm đều. Then caucase only for 2 teeth here. Cùng với cả cái việc làm chồi 3 răng này. And we can finalize and good detail. Thì chúng ta có thể kết thúc được cái ca này, tạo được cái khớp cắn tốt. I want to show some advanced application. This caucase for midline correction. Đây là một cái ứng dụng khác của caucase, đó chính là điều chỉnh cái lệch ở giữa. 20 years, the female sheep complaint was slight open bite and midline deviation. Bệnh nhân nữ 20 tuổi và cái chính của bệnh nhân ở đây chính là có cái khớp cắn hở và lệch của đường giữa hàm dưới hông trái. But I think more important, more serious problem is postmite. Và cái vấn đề ở đây chủ yếu because the smile patterns, as you see, shift to the left and down to the left corner. So it's not good. vấn đề chính của bệnh nhân đối với tôi ở đây chính là khi mà cô ấy cười thì cái nụ cười nó không cân xứng và nó ở bên trái thì nó bị lệch xuống phía dưới. Because the mandible shifts to the left side, also occlusal plane canted down in the right side. That's why midline shifting and open bite. Cái lý do mà tại sao có cái nụ cười nó không đẹp như vậy là vì hàm dưới, xương hàm dưới nó bị lệch sang bên trái, đồng thời là cái mặt phẳng cắn ở phía trước nó bị chéo sang bên phải. How would you think to treat this case? Với những trường hợp như này thì chúng ta sẽ điều trị như thế nào? You want transfer this patient to oral surgeon? Chúng ta có muốn là bệnh nhân phải phẫu thuật hay không? Maybe that is one of the solutions. Nó cũng có thể là một cái lựa chọn điều trị. But we have the caucatic liners. We can extrude the tooth with 3D control.
Như chúng tôi thì còn là có thể dùng cái hàm liner để có thể làm chồi và đóng khớp cắn hở, đồng thời là có thể di chuyển. Because of hold the mouth, the jaw shift to the right side, maybe you can correct with cow catchy climb. Và với cái lệch đường giữa cái di chuyển lệch hàm dưới ra bên trái thì cái hàm liner này chúng tôi cũng có thể di chuyển nó lại. Upright cow catches. Đây là đã được sử dụng cái cow catch. We can correct the midline. Thì đường giữa của hàm dưới đã được điều chỉnh. As well the open bite. Cùng với cả cái khớp cắn hở cũng đã được điều chỉnh. We move the whole teeth angulation change and make up the occlusion. Chúng ta thấy là đã điều chỉnh được cả trục của các cái răng và đưa chúng về khớp cắn đúng. What about the smile at the beginning? Đây chính là cái nụ cười của bệnh nhân trước điều trị. It took around the 3 months to change the midline deviations and open bite. Và cái thời gian điều trị là 3 tháng để điều chỉnh được khớp cắn hở và cái cắn lệch. This is 3 months later. Đây là sau điều trị 3 tháng. Still shifting exists. This is 1 year later. Thì sau 3 tháng thì nó vẫn còn có cái lệch một chút sang trái. Còn hình ảnh này là sau 1 năm. We know the hard tissue change always followed by the soft tissue change. Và chúng ta biết là ví dụ cái phần mềm nó phát triển, nó sẽ theo cái phần cứng. Like plastic surgery. After surgery, we have to wait more than 6 months for the muscle balance. Giống như là cái phẫu thuật thẩm mỹ cũng vậy. Thì thông thường thì sau phẫu thuật chúng ta phải chờ khoảng ít nhất 6 tháng để cho những cái cơ nó sẽ tạo lập được cái sự cân bằng mới theo những cái thay đổi của phần xương. So, not only for finishing and detailing and open bite treatment, we can apply the cow catches in this purpose too. Và như vậy là chúng ta thấy thêm một ứng dụng nữa của cái liner. She was 32 years female as a crowding. Đây là bệnh nhân nữ 32 tuổi với vấn đề là khớp khểnh răng. And I think most of you may agree with me to extract 4-bite cuspid in this case. Trường hợp như này chắc chắn là các bạn sẽ đồng ý với tôi là sẽ phải nhổ 4 cái răng hàm nhỏ. She had the both face, lips, and the protruded and crowding more than 4 millimeters in the mandible, 5 millimeters. Extraction is one of the tools. Bởi vì là chúng ta vừa phải điều chỉnh cái vẩu, vừa điều chỉnh cái khớp khểnh, sau đó là chúng ta cần khoảng và phải nhổ răng. We don't like any retinal attachment, no bonding outside. Không hề có một cái phần nào gắn vào răng cả. Months Sau 19 tháng. and 21 months later. Sau 21 tháng. Low crowding. Đây là cái
class. Nó cũng giống như hàm trên, được nhổ răng, sau đó thì hàm đều kéo lùi. Almost done here and waiting for upper arch finish. Và cái hàm dưới thì nó kết thúc trước, tức là nó đóng được hết cái khoảng trước khi mà hàm trên kết thúc. Beginning of treatment, Đây là hình ảnh trước điều trị. extraction was done, upper 2 and lower 2. I think you can find this extraction case published in the Germany. For EGA, the journal you can find and download this Cái trường hợp này thì article in PDF. đã được báo cáo và có cái xuất bản ở trên tạp chí, chúng ta có thể tìm thấy trên mạng. How do you think this case? Chúng ta có nhận xét gì về trường hợp này? If you would think this is not perfect case, you can use bracket and wire at this moment and make some more additional treatment by yourself. Nếu chúng ta nghi ngờ trường hợp mình nhổ răng và sử dụng cái hệ thống này, chúng ta có thể sử dụng hệ thống chúng ta vẫn đang dùng, đó là mắc cài vào dây. On the other side, if you think, okay, this is a reasonable case, and even we didn't bond anything to patient's teeth, it went through well, and then you can finish this case only with Equaline. Và cái trường hợp này chúng tôi đã không sử dụng bất kỳ một cái thành phần nào gắn dính ở trên bề mặt răng cả, và hoàn toàn là sử dụng cái hàm C-liner. It's up to you. Cái này là do các bạn lựa chọn thôi. But my policy of treatment, I'm fine to finish this case without bonding any further bracket and wires. Còn đối với tôi thì tôi hoàn toàn có thể điều trị những cái ca như thế này và không cần bất kỳ cái thành phần nào mà phải gắn ở trên răng cả, và chỉ sử dụng cái hàm C-liner thôi. It's a good change in the posture and cephalometric reviewing. Đây là cái hình ảnh trên tim cephalon. Also pantograms Cephalon. before and after treatment is not bad. Chúng ta có thể thấy được cái hình ảnh đó trước và sau điều trị. Let me introduce the final chapters about the limit range of Equaline. Tiếp theo là tôi sẽ nói về những cái hạn chế của cái loại hàm này. Equaline treatment, we don't like two cases. Có hai cái trường hợp. One is skeletal problem case. Trường hợp thứ nhất đó chính là bệnh nhân có các vấn đề về xương. The other one is class 3 anchorage, that is ankle loss case, like a second bicuspid extraction case. We don't do that. We don't do a second bicuspid extraction case. Fourth bicuspid extraction case, we can do a treatment. Second bicuspid case extraction, we do not. Cái trường hợp thứ hai mà không sử dụng được cái hàm C-liner này là trường hợp mà chúng ta nhổ răng số 5. Với trường hợp nhổ răng số 4 thì chúng ta có thể giải quyết được
các vấn đề, nhưng mà với trường hợp nổ ra số 5 thì cái hàm slider này nó không áp dụng được. This is something skeletal open by case. Đây là một số trường hợp mà có cái khớp cắn hở do xương. Only two teeth contact in the posterior segment. Chỉ có những cái răng hàm lớn phía sau chạm thôi. It's totally flexibly skeletal open by. Đây là một trường hợp mà có khớp cắn lợi đa xương và khớp cắn hở. What is your treatment plan for this patient? Vậy thì với bệnh nhân như này thì kế hoạch điều trị của chúng ta là gì? Surgery is good idea. Phẫu thuật thì là một cái giải pháp. However, patient doesn't want surgery. Nhưng mà bệnh nhân thì lại không muốn phẫu thuật. It's when she's one of your family. Just guess. What is your second choice? Thì nếu như vậy thì cái lựa chọn thứ hai là gì trong trường hợp này? Just give up the treatment. Chúng ta có không điều trị không ạ? We have two techniques. One is called K-Linus. The other one is flexibly elastic combined with Equalinus. Thì ở đây có hai cái kỹ thuật mà chúng ta có thể áp dụng. Thứ nhất là cái thao khép để làm chồi, đóng khớp cắn hở. Và cái thứ hai là chúng ta sử dụng cái chu lợi ba để điều chỉnh cái lợi ba. If it works, I think you can do. Just try it. Chúng ta sẽ thử. Okay. Flexibly elastic with extension Equalinus. Đây là cái thử với cái sử dụng chu lợi ba cùng với hàm slider. And this is before. Trước điều trị. And this is how Equalinus. Đây là cái hàm thao khép cộng với cả cùng với cả slider. You can make it a camouflage treatment. Và với cái can thiệp như này có nghĩa là chúng ta điều trị ngụy trang. And also you can change the patient's smile before and after. Và rõ ràng là chúng ta đã thay đổi với cái nụ cười của bệnh nhân. And it's not easy to eat the noodles. Khi trước điều trị thì bệnh nhân rất là khó ăn uống, kể cả ăn mì. Now it's time to enjoy the noodles after treatment. Và sau khi điều trị thì bệnh nhân đã có thể thưởng thức món mì. Also skeletal partially open bite has been treated with Equalinus system. Và đây là cái kết quả so sánh trước và sau điều trị. Có cái sự thay đổi ở xương. This is the conformograms before and after. Đây Very là difficult to find the side effect. This is another case. Đây là một trường hợp nữa. 35 years male patient has a severe anterior frostbite. Đây là bệnh nhân nam 35 tuổi và có một cái khớp cắn ngược ở phía trước rất là nặng. We have a very nice extension function. You have very nice extension function. Có cái năng rộng Extension. cung chức năng. I told you before, if you have three extensions, bilateral, oblique lateral, and the anterior posterior.
Và cái việc là chúng ta cần phải nâng rộng cung. Đây là cái nâng rộng cung là 3, tức là chúng ta phải đẩy cái răng cửa ra phía trước. And this is before. Đây là trước điều trị. 10 months later. Sau 10 tháng điều trị. And then you have to coordinate the alignment like this. Và cái việc điều chỉnh cái cung răng. Also long-term anterior crossbite growth in the irregular alterations. Chúng ta thấy là bởi vì là bệnh nhân đã có cái khớp cắn ngược này trong khoảng thời gian rất là dài, nên là cái việc là cái độ mòn của cái việc cắn răng cửa nó không được đồng đều. I referred this patient to prosthodontist and make a new replacement. Đấy là lý do mà tôi đã chuyển bệnh nhân để làm thực hình. That before. Đây là trước điều trị. Start with recliners, jumping out, coordinate the artiform, and you see the irregular alteration is shown. Like chúng ta nhìn thấy cái việc cắn của răng cửa ở trên, nó lộ ra là nó đã bị mòn không đều. It's better to replace the crown in the maxillary anterior. Và bệnh nhân đến cuối cùng đã được phục hình lại cái vùng răng cửa trên. Then he got the new smile. Bệnh nhân đã có cái nụ cười khác đi. Also very short term, I think no more than 1 year treatment. And this is a reasonable and I think very convenient choice of treatment. Và cái thời gian điều trị nó không quá 1 năm. Như vậy là nó thực sự là một cái biện pháp điều trị đem lại cái sự thuận tiện. I think Ecline has some advantages compared to bracket and wire. Và với cái kết quả như vậy thì nó thực sự là nó có cái ưu điểm so với cái hệ thống mà sử dụng mắc cài. It's more convenient and more simple. Nó đơn giản hơn, thuận tiện hơn. Also, sometimes even you can dream like this. You can do that, make it easy going in simple way. Và nó làm cho các cái nha sĩ, cái công việc của nha sĩ trở nên là rất là nhàn. There are full enough minor crowding cases in the 1 or 2 millimeter crowding and spacing that is much more than severe case. Thì cái ưu điểm của nó thực sự là tốt cho những trường hợp mà có cái sức khỏe nhẹ, khoảng 1 mm. I think the simple case is much better. Thì những cái trường hợp mà có cái vấn đề nó nhẹ thôi thì nó sẽ khi mà chúng ta lựa chọn cái loại hàng này thì nó sẽ có những ưu điểm và người ta sẽ dễ dàng lựa chọn theo cái hướng là không mắc cài. Okay, crowding is done, improved like this. Đây là những trường hợp mà có cái cấp phẳng và sử dụng cái hàng này nó đã giải quyết được. It's good result. Short term, 6 months treatment, I think it's good enough. Và với cái thời gian điều trị khoảng 6 tháng thì nó là một cái lựa chọn tốt. Patients were very happy to get a new smile and nice result. Hài lòng với kết quả và đem lại một cái nụ cười đẹp. Looks like simple and tiny plastic, but it has great potential. Chỉ với một cái miếng nhựa rất là đơn giản và nhỏ thôi, nhưng mà nó sẽ đem lại một cái tiềm năng rất là lớn. If you have a patient
whose demand is cosmetic treatment, you can choose the recliners. Alternatively, the brackets and wires. Và với những bệnh nhân của chúng ta, những người mà họ có cái yêu cầu về tính thẩm mỹ cao thì đây là một cái lựa chọn. Thank you very much for your attention today. I'm really grateful to introduce you this recliner system in Hanoi. On behalf of the magazine committee,